Khám phá bí ẩn kỳ này, nhà tiên tri diệt vong dự báo ra sao về thế giới năm 2022. Các tin nóng đáng chú ý, 10 thảm họa khí hậu gây tổn thất lớn nhất năm, Mỹ, châu Âu, Trung Quốc đứng đầu danh sách. Tổng thống Biden duyệt ngân sách quốc phòng 770 tỷ đô la Mỹ, cân nhắc thách thức từ Trung Quốc và Nga. Mỹ cam kết mời Đài Loan tập trận biển. Nhật Bản chỉ trích Trung Quốc phá vỡ an ninh khu vực. Nghị sĩ Nga cho rằng Ukraine có thể tấn công Moscow theo lệnh của phương Tây. Căng ở Syria rực cháy khi Israel tấn công tên lửa. Không khí lạnh từ Bắc Cực bao trùm miền Tây Canada. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC ngay sau đây. Nostradamus là bác sĩ, nhà châm tinh và nhà tiên tri nổi tiếng bậc nhất thế giới. Sinh sống vào thế kỷ 16, ông để lại quyển sách Siêu tiên tri xuất bản năm 1555. Đây là bộ sưu tập lời tiên đoán về biến cố sẽ xảy đến với thế giới từ giữa thế kỷ 16 cho đến ngày tận thế, mà ông cho là sẽ xảy ra vào năm 3797. Mỗi thế kỷ được ông tiên đoán bằng khoảng 100 câu thơ, được trình bày bằng những lời lẽ mơ hồ, khó hiểu. Tuy nhiên, nhiều người cho rằng một số lời tiên đoán này đã trở thành sự thật, trong đó có Đức Quốc xã trỗi dậy, hỏa hoạn ở London, vụ ám sát Tổng thống Mỹ John F. Kennedy. Những sự trùng hợp bí ẩn này khiến ông trở thành nhà tiên tri nổi tiếng nhất lịch sử. Viết về năm 2021, nhà tiên tri người Pháp cho rằng còn rất ít người trẻ tuổi, những người chết trong lòng cho một khởi đầu mới. Nhiều người diễn giải lời sấm truyền này ngụ ý đại dịch zombie sẽ tàn phá thế giới trong năm nay, tuy nhiên điều đó không xảy ra. Cũng có thể vị bác sĩ người Pháp muốn nhắc tới lối sống vật vờ, thiếu tinh thần của một số bộ phận giới trẻ. Tuy nhiên, sự dự đoán đó lại quá nhẹ nhàng so với góc nhìn ảm đạm của Nostradamus. Ông cũng dự báo rằng thiên thạch khổng lồ sẽ chấm dứt chu kỳ sống của nhân loại năm 2021. Trên thực tế, NASA vẫn theo dõi những thiên thể gần trái đất và hành tinh của chúng ta chưa bị đe dọa trong tương lai gần. Tiếp theo, chúng ta có lẽ sẽ giữ sự tò mò xen lẫn nghi ngờ như vậy để nghe xem Nostradamus viết những gì về năm mới 2022. Ông viết, giá lúa mì tăng quá cao, khắp nơi hỗn loạn, người ta gặm nhấm nỗi tuyệt vọng của nhau. Trên thực tế, rất nhiều nơi trên thế giới trở nên nghèo đói hơn do xung đột và đại dịch Covid-19, trong khi lạm phát ở Mỹ cũng tăng kỷ lục trong gần 4 thập kỷ. Hơn nữa, tình trạng đứt gãy chuỗi cung ứng toàn cầu và cuộc khủng hoảng năng lượng đã khiến giá cả hàng hóa ở nhiều nước trên thế giới tăng vọt. Tiếp đó, nhà tiên tri lại cho rằng, trăng tròn trên đỉnh núi, một nhà hiền triết mới với tâm trí cô độc nhìn thấy nó, nhưng đệ tử của ông lại được ngỏ lời trường sinh, đôi mắt dõi về phương Nam, tay trong ngực và thân mình trong lửa. Đoạn dự báo nói trên được tờ New York Post cho là ám chỉ Elon Musk, một nhà hiền triết mới vừa được tạp chí Time bình chọn là nhân vật của năm, nhưng cô độc trong đời sống riêng tư. Vì tỷ phú cũng theo đuổi ngành trí tuệ nhân tạo và chuyển trụ sở về hướng Nam đến Austin, bang Texas. Sự bất tử có thể nói về cỗ máy robot có tư duy độc lập. Theo New York Post, nhà tiên tri người Pháp còn nhắc về ngày tận thế trong mốc thời gian không xác định rõ do vụ nổ hạt nhân gây ra biến đổi khí hậu đột ngột. Nostradamus viết, suốt 40 năm không có cầu vồng, mặt đất khô cằn và trơ trọi, những cơn lũ đại hồng thủy kéo về. Vừa qua, nhiều nơi ở Bắc Mỹ trải qua khô hạn kỷ lục suốt mùa hè, trong khi lũ lụt lớn kỷ lục suốt hàng chục, thậm chí hàng trăm năm cũng ghi nhận ở Trung Quốc, Đức, Canada, gần đây nhất là Malaysia. Mặt khác, lời sấm truyền về hạt nhân cũng khiến nhiều người hoang mang khi Trung Quốc được cho là đã thử phương tiện lướt siêu thanh trên Biển Đông mùa hè vừa qua và không ngừng mở rộng kho đầu đạn hạt nhân. Theo một nghiên cứu mới, 10 thảm họa thiên tai nghiêm trọng nhất thế giới trong năm 2021 là do biến đổi khí hậu và gây thiệt hại tài sản lên tới 170,3 tỷ đô la Mỹ. Cụ thể hơn, theo nghiên cứu của tổ chức từ thiện Christian Aid của Vương quốc Anh, mỗi sự kiện trong 10 thảm kịch thiên tai lớn hàng đầu thế giới năm qua đều gây thiệt hại ít nhất 1,5 tỷ đô la Mỹ. Công ty bảo hiểm Aon cũng cảnh báo 2021 là năm thứ 6 trong lịch sử nhân loại mà thảm họa thiên tai gây ra thiệt hại hơn 100 tỷ đô la Mỹ và tất cả 6 năm đó đều diễn ra từ sau năm 2011. Các nhà nghiên cứu cho hay, năm qua, bão và lũ tàn phá một số quốc gia giàu nhất thế giới, trong khi hạn hán và sóng nhiệt cũng càn quét một số nước nghèo nhất. Khủng hoảng do biến đổi khí hậu có thể nhìn thấy rõ ràng trong năm 2021. Sau đây là danh sách 10 sự kiện thiên tai gây tốn kém nhiều nhất, chủ yếu ước tính theo số tiền phải chi bảo hiểm, do tổ chức Christian Aid công bố hôm 27 tháng 12. Đứng thứ 10 là cơn bão Tao Tây tấn công Ấn Độ, Sri Lanka và Maldives gây thiệt hại 1,5 tỷ đô la Mỹ.
Ở vị trí thứ 9 là bão Infa, Trung Quốc, Philippines, Nhật Bản, gây thiệt hại 2 tỷ đô la Mỹ. Thứ 8 là lũ lụt ở Úc, 2,1 tỷ đô la Mỹ. Số 7 là bão As ở Ấn Độ, Bangladesh, gây thiệt hại 3 tỷ đô la Mỹ. Thứ 6 là đợt không khí lạnh ở Pháp, 5,6 tỷ đô la Mỹ. Thứ 5 thuộc về lũ lụt tỉnh British Columbia, Canada, gây thiệt hại 7,5 tỷ đô la Mỹ. Thứ 4 là lũ lụt Hà Nam, Trung Quốc, 17,6 tỷ đô la Mỹ. Bão mùa đông Texas đứng ở vị trí thứ 3, gây thiệt hại 23 tỷ đô la Mỹ. Ở vị trí thứ 2 là lũ lụt châu Âu, gây thiệt hại 43 tỷ đô la Mỹ. Thiệt hại nặng nhất thuộc về siêu bão Idai, gây thiệt hại 65 tỷ đô la Mỹ. Tổng thống Mỹ Joe Biden vừa ký đạo luật ủy quyền quốc phòng NDAA với ngân sách 770 tỷ đô la Mỹ cho năm tài khóa 2022, theo Nhà Trắng cho biết ngày 27 tháng 12. Đầu tháng này, Lưỡng viện đã nhất trí thông qua gói ngân sách quốc phòng. Tổng thống Joe Biden mới đây cho biết, đạo luật sẽ mang tới những lợi ích sống còn, cải thiện quyền tiếp cận công bằng cho quân nhân và gia đình họ, đồng thời phê duyệt những quyết định quan trọng nhằm củng cố năng lực phòng thủ quốc gia. Ngân sách năm nay cao hơn khoảng 5% so với năm ngoái. Đó là kết quả của quá trình đàm phán căng thẳng giữa các nghị sĩ Dân Chủ và Cộng hòa ở Lưỡng viện, cân nhắc đến vấn đề mâu thuẫn với Trung Quốc và Nga. NDAA 2022 bao gồm khoản tăng 2,7% thu nhập cho binh sĩ, mua thêm chiến đấu cơ và tàu chiến cho hải quân, nhằm ứng phó với các thách thức địa chính trị của Washington, tạo nên bởi Moscow và Bắc Kinh. NDAA cũng bao gồm 330 triệu đô la Mỹ dành cho sáng kiến hỗ trợ an ninh Ukraine, theo đó cung cấp viện trợ cho lực lượng vũ trang Ukraine. Về Trung Quốc, ngân sách bao gồm 7,1 tỷ đô la Mỹ cho sáng kiến răn đe Thái Bình Dương. Ngoài ra, còn có một tuyên bố chung của Quốc hội về hỗ trợ phòng vệ Đài Loan và cấm Bộ Quốc phòng sử dụng sản phẩm do lao động cưỡng ép ở Tân Cương làm ra. Đạo luật quốc phòng mà Tổng thống Biden vừa ký thông qua gồm nhiều điều khoản nhắc trực tiếp đến Đài Loan. Trong đó, điều 1246 của đạo luật kêu gọi tiếp tục giúp Đài Loan tăng cường năng lực phòng vệ. Điều luật cũng khẳng định lực lượng phòng vệ biển Đài Loan nên được mời tham gia vào cuộc tập trận RIMPAC, vành đai Thái Bình Dương năm 2022. RIMPAC là cuộc tập trận biển lớn nhất thế giới do Mỹ dẫn đầu, tổ chức 2 năm một lần, đều đặn từ năm 1971. Hạm đội Thái Bình Dương của Mỹ hiện đánh giá cuộc tập trận là đóng góp quan trọng để bảo vệ các tuyến đường biển và quyền tự do tuần hành hàng hải ở vùng nước quốc tế. Trong khi đó, Điều 1248 kêu gọi tăng cường năng lực chiến tranh phi đối xứng cho Đài Loan, thông qua tên lửa phòng thủ bờ biển, thủy lôi, năng lực chống tiêm kích, chống tấn công mạng và năng lực của các lực lượng đặc nhiệm. Điều luật cũng đề nghị cần có đánh giá tình báo về mối đe dọa quân sự của Trung Quốc đối với Đài Loan. NHK dẫn lời một số nguồn tin cho biết các bộ trưởng quốc phòng Mỹ, Nhật Bản, Hàn Quốc dự kiến sẽ gặp nhau tại Hawaii vào giữa tháng 1. Các bên sẽ thảo luận về giải pháp phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên, yêu cầu Bình Nhưỡng tôn trọng các nghị quyết của Liên Hợp Quốc và ngừng thử tên lửa đạn đạo. Hiện giới chức các bên vẫn chưa quyết định tổ chức cuộc hội đàm trực tiếp hay theo hình thức trực tuyến trong bối cảnh biến thể Omicron đang lan rộng. Hồi đầu tháng, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin và người đồng cấp Hàn Quốc Soguk cũng đã gặp nhau tại Seoul để thảo luận về các biện pháp ứng phó với các chương trình hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên. Hai bên nhất trí bằng hợp tác an ninh ba bên giữa Hàn Quốc, Mỹ và Nhật Bản đóng vai trò quan trọng đối với sự ổn định của khu vực. Nhật Bản và Hoa Kỳ cũng đang lên kế hoạch tổ chức cuộc họp 2+2 giữa các ngoại trưởng và bộ trưởng quốc phòng ngày 7 tháng 1 theo hình thức trực tuyến. Trong khi đó, hôm 27 tháng 12, Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Nobuo Kishi cũng đã điện đàm với người đồng cấp Trung Quốc Ngụy Phượng Hòa. Trong đó, ông Kishi bày tỏ lo ngại sâu sắc trước những nỗ lực dùng vũ lực đơn phương thay đổi hiện trạng ở biển Hoa Đông, đặc biệt là khu vực lân cận quần đảo Senkaku mà Nhật đang kiểm soát, nhưng Trung Quốc cũng tuyên bố chủ quyền và gọi là điếu ngư. Bên cạnh đó, ông Kishi cũng phản đối việc Trung Quốc điều các tàu quân sự và dân sự phá hoại ổn định an ninh khu vực. Tokyo kêu gọi Bắc Kinh kiềm chế, tránh làm leo thang căng thẳng. Ông Kishi cũng nhấn mạnh, hòa bình và ổn định của eo biển Đài Loan là rất quan trọng đối với an ninh của Nhật Bản và cộng đồng quốc tế. Do đó, Tokyo đang theo dõi chặt chẽ mọi diễn biến ở eo biển. Phía Nhật cũng bày tỏ quan ngại với động thái tăng chi tiêu quốc phòng của Trung Quốc nhằm mở rộng và hiện đại hóa lực lượng quân đội. Ông Kishi cũng gửi thông điệp yêu cầu Trung Quốc hành động có trách nhiệm hơn. Qua cuộc điện đàm, Nhật Trung cũng đã nhất trí triển khai một đường dây nóng vào cuối năm tới. Mục tiêu sau cùng là tạo cơ hội để quan chức quốc phòng đôi bên trao đổi thẳng thắn về các vấn đề căng thẳng trong khu vực, ngăn chặn cuộc đụng độ giữa lực lượng phòng vệ Nhật Bản và quân đội Trung Quốc. Phát biểu với báo giới, ông Kishi cho biết Nhật Bản sẽ tăng cường tương tác với Trung Quốc để thúc đẩy sự hiểu biết và tin cậy lẫn nhau. Hôm 26 tháng 12, ông Mikhail Delyagin, nghị sĩ đối lập trong Đum Quốc gia Nga, đưa ra tuyên bố gây sốc rằng Ukraine có thể dùng chiến thuật tiên hạ thủ vi cường
tấn công Nga vào tháng 2 năm sau theo lệnh của phương Tây. Cụ thể, ông Delyagin cảnh báo Ukraine có thể tấn công vào bán đảo Crimea mà Nga đã sát nhập, cũng như 3 thành phố của Nga gần biên giới hai nước như Rostov-on-Don, Belgorod hoặc Borisov. Nghị sĩ lưu ý rằng Kiev bị phương Tây thúc ép chứ không thực sự muốn phát động cuộc chiến với Nga và đang rơi vào cảnh tiến thoái lưỡng nan. Bình luận của nghị sĩ được đưa ra sau khi các phương tiện truyền thông phương Tây và các chính trị gia cho rằng Moscow dàn binh và khí tài khắp biên giới để chuẩn bị tiến đánh Ukraine. Điện Kremlin đã nhiều lần bác bỏ cáo buộc này. Vào tháng trước, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cũng bày tỏ lo ngại khả năng Kiev khai chiến ở Donbass, miền đông Ukraine, nơi có lực lượng ly khai thân Nga đang chiếm đóng. Ông nói, Mỹ, Anh và NATO đang triển khai lực lượng gần biên giới Nga. Moscow không thể ngăn chặn việc Kiev nỗ lực xây dựng liên minh quân sự. Tuần trước, Thư ký Hội đồng Quốc phòng và An ninh Ukraine cho biết Nga đã triển khai 122.000 quân nhân trong khoảng cách 200 km từ biên giới hai nước. Cháy lớn ở khu vực chứa hàng thuộc cảng Latakia ở Syria vào sáng nay ngày 28 tháng 12 được cho là vì đòn tấn công tên lửa của Israel. Đây là vụ tấn công thứ hai trong tháng 12, tàn phá một số cửa hàng và tòa nhà chung cư. Bộ Quốc phòng Syria cho biết sự hung hăng của Israel gây tổn thất tài sản và bộ này đang điều tra làm rõ. Israel tăng cường tấn công vào những mục tiêu mà họ cho là thân Iran ở Syria. Lực lượng Hezbollah do Iran chống lưng đã cắm rễ hơn một thập kỷ, ủng hộ cho cuộc chiến ở Syria của Tổng thống Bashar al-Assad. Trong vụ cháy sáng nay, lính cứu hỏa đã nỗ lực dập tắt ngọn lửa, điều xe cứu thương đến hiện trường. Nga, đồng minh mạnh nhất của Tổng thống Assad, cũng có một căn cứ không quân chỉ cách hiện trường bị oanh kích khoảng 20 km. Vòng đàm phán gián tiếp giữa Iran và Hoa Kỳ nhằm cứu vãn thỏa thuận hạt nhân Iran năm 2025 đã được nối lại vào hôm 27 tháng 12. Trong đó, Tehran tiếp tục yêu cầu quốc tế dỡ bỏ các biện pháp trừng phạt. 10 ngày trước, vòng đàm phán thứ 7 cũng đã kết thúc với việc Iran bổ sung thêm hàng loạt yêu sách mới. Các nguồn cướp phương Tây cho rằng Tehran không có thiện chí đàm phán và cố tình câu giờ, tiến độ thỏa thuận hiện tại quá chậm. Giới chức các nước lo ngại, đến lúc Iran đạt đến ngưỡng sản xuất được vũ khí hạt nhân, thỏa thuận năm 2015 sẽ trở nên vô nghĩa. Xuất bản và phân phối ấn phẩm có nội dung nổi loạn từ tháng 4 năm 2019 đến ngày 24 tháng 6 năm 2021. Công tố viên cho rằng những ấn phẩm nói trên có thể gây thù hận, khinh thường, bất mãn của công chúng dành cho giới chức Hồng Kông và Trung Quốc. Ông Lai hiện là nhân vật cộng cán nhất bị bắt giữ và xét xử theo luật an ninh mà Bắc Kinh áp đặt lên đặc khu từ năm 2020, quy định hàng loạt tội danh mà mức án cao nhất lên tới tù chung thân. Việc bắt giữ và khởi tố ông Lai cùng nhiều nhân vật đối lập khác của Hồng Kông đã dấy lên làn sóng chỉ trích gay gắt từ chính phủ phương Tây và các tổ chức nhân quyền quốc tế. Họ tố cáo luật an ninh được ban hành nhằm bỏ tù mọi chính trị gia đối lập, đập nát quyền tự do ngôn luận và tự do báo chí ở xứ Cảng Thơm. Được biết, thẩm phán Peter Law đã hoãn phiên xử đến ngày 24 tháng 2 năm sau. Ông Lai và tất cả các bị cáo khác sẽ bị giam giữ cho đến ngày ra tòa. Truyền thông đưa tin các nguồn gió lạnh thổi từ Bắc Cực đã tràn về miền Tây Canada, khiến nhiệt độ khu vực này xuống mức âm 55 độ C. Nhiều nơi đã đóng băng. Hiện Alberta của British Columbia và Saskatchewan là những nơi ghi nhận nền nhiệt độ thấp nhất. Theo dự báo, tình trạng bút giá ở miền Tây Canada sẽ kéo dài sang tuần sau. Thời tiết khắc nghiệt cũng càn quét nhiều vùng nước Mỹ, khiến nhiệt độ giảm sâu ở Tây Bắc Thái Bình Dương. Tuyết rơi dày trên các khu vực núi cao ở Bắc California và Nevada, trong khi bang Texas và miền Đông Nam lại ấm lên bất thường. Dịch vụ Thời tiết Quốc gia cho biết một phần thành phố Seattle ghi nhận nhiệt độ ở âm 7 độ C vào hôm Chủ nhật, chưa từng thấy kể từ năm 1948. Trong khi đó, giới chức bang Oregon đã ban hành biện pháp khẩn cấp, mở ra nhiều trung tâm lánh nạn cho người dễ bị tổn thương. Cơn bão gần đây đã khiến nhiệt độ giảm sâu ở California, Nevada, đồng thời gây mưa và tuyết ở Arizona. Lượng mưa kỷ lục trong 24 giờ vừa qua được ghi nhận ở sân bay thành phố Phoenix vào hôm thứ Sáu. Tổng thống Joe Biden hôm thứ Hai cho biết ông sẽ hành động nhanh hơn, mạnh hơn về xét nghiệm COVID-19. Nếu biết trước tác động kinh khủng của Omicron, biến thể này đã tạo nên tỷ lệ lây nhiễm cao kỷ lục ở nhiều bang Mỹ. Ông Biden cũng thừa nhận trong cuộc họp trực tuyến với thống đốc các tiểu bang rằng hiện không có giải pháp liên bang để đối phó với khủng hoảng COVID-19. Trước đó, thống đốc Arkansas Asa Hutchinson cho rằng lời hứa của Tổng thống hồi tuần trước về đảm bảo 500 triệu dụng cụ xét nghiệm cho người dân Mỹ thật tuyệt, nhưng điều đó có thể gây tác động cho chuỗi cung ứng về lâu dài. Ông Biden cho rằng hiện không có giải pháp liên bang, vấn đề được giải quyết ở cấp tiểu bang dựa trên tình huống thực tế, đảm bảo bệnh nhân được chữa trị hoặc chủ động giảm số lượng bệnh nhân bằng cách tăng cường tiêm phòng.
Ông Biden nói thêm, chúng ta đã đi từ thiếu hụt xét nghiệm vào tháng 1 đến 46 triệu dụng cụ vào tháng 10, 100 triệu vào tháng 11 và gần 200 triệu vào tháng 12. Nhưng bấy nhiêu đó vẫn chưa đủ. Nếu biết trước, tôi có thể đã hành động nhanh hơn và mạnh hơn. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng, phát sóng vào lúc 14 giờ 30 phút hàng ngày trên kênh FBNC. Mời quý vị chú ý theo dõi.